tranh Nga-Ukraine 18-2, Nga gây sức ép trên nhiều mặt trận. Cuộc chiến Nga-Ukraine ngày hôm qua tiếp tục có những diễn biến nóng trên chiến trường cũng như trên mặt trận ngoại giao. Nga gây sức ép trên nhiều mặt trận. Hãng thông tấn Ukrinform dẫn thông tin từ Bộ Tổng tham mưu quân đội Ukraine cho biết, ngày 17 tháng 2, lực lượng phòng vệ Ukraine đã tham gia 80 cuộc giao tranh với quân đội Nga, trong đó, cuộc giao tranh dữ dội nhất diễn ra tại mặt trận thành phố Pokrovsk, tỉnh Donetsk. Lực lượng phòng vệ Ukraine đang ngăn chặn bước tiến của quân đội Nga. Kẻ thù tiếp tục phá hủy các thành phố và làng mạc của Ukraine bằng các cuộc tấn công bằng tên lửa, không quân và pháo binh. Tính đến nay, tổng số cuộc giao tranh đã lên tới 80, theo tuyên bố của bộ này. Theo Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine, hỏa lực pháo binh và súng cối của Nga đã tấn công vào khu định cư Lysychan, tỉnh Chechny, và các khu định cư Velika Pisarika, Stariko, Salihin, Oleksandry, Ro, Yarin, Bachik và Veliki Priku, tỉnh Sumy, hôm qua. Tại tỉnh Kharkiv, Ukraine cho biết quân đội Nga đã tấn công các vị trí của Ukraine gần khu vực Volchansk nhưng đã bị đẩy lùi. Moscow cũng bắn tên lửa không điều khiển vào các khu định cư Veterinen và Okrimiva. Về hướng thành phố Kupiansk, Nga đã phát động các cuộc tấn công vào các vị trí của Ukraine gần các khu định cư Petropaviva, Hlukiva, Yariro và Novosino. Tại tỉnh Donetsk, thành phố Liman đã chứng kiến 6 cuộc tấn công của Nga gần các khu định cư Rekiva, Yarin và Yampoliva. Lực lượng Ukraine cho biết họ đã đẩy lùi một trong 3 cuộc tấn công của Nga vào thành phố Kramatorsk. Tại Pokrovsk, lực lượng Nga đã thực hiện 33 nỗ lực để quân Ukraine ra khỏi vị trí của họ kể từ đầu ngày. Trên tuyến đầu của làng Novopaviva, Donetsk, Viktor Trebuk, phát ngôn viên của nhóm lực lượng chiến lược và hoạt động Khortytsia, cho biết vào ngày 17 tháng 2 rằng lực lượng Nga đang gây áp lực bằng các đoàn xe bọc thép. Tình hình ở đó rất khó khăn. Có một số khu vực mà lực lượng Nga đang gây áp lực đáng kể. Họ đã cố gắng tiến lên bằng các đoàn xe bọc thép. Vì vậy, tôi nghĩ rằng mặt trận này khá thách thức đối với chúng tôi vào lúc này, Trebuk nói. Tại khu vực Kursk, Nga, Ukraine tuyên bố đã đẩy lùi 6 cuộc tấn công của Nga. Theo Bộ Tổng tham mưu quân đội Ukraine, Moscow đã tấn công các vị trí của Ukraine tại Kursk trong ngày qua bằng 22 cuộc không kích, thả 25 quả bom lượng. Ukraine tấn công nhà máy lọc dầu của Nga. Bộ Tư lệnh lực lượng đặc nhiệm Ukraine báo cáo rằng các máy bay không người lái, UAV, do lực lượng đặc nhiệm Ukraine, SOF, và Cơ quan An ninh Ukraine, SSU, phóng vào ngày 17 tháng 2 đã tấn công các cơ sở hậu cần và chế biến dầu của Nga trên lãnh thổ Nga, theo Ukrinform. Theo bộ này, cuộc tấn công đã đánh trúng 2 doanh nghiệp quan trọng của tổ hợp công nghiệp quân sự Nga. Khoảng 20 vụ nổ đã được nghe thấy tại nhà máy lọc dầu Inky. Nhà máy lọc dầu có 6 đơn vị công nghệ lọc dầu với công suất 6,6 triệu tấn. 5. UAV của Ukraine đã nhắm vào nhà máy lọc dầu, nơi cung cấp nhiên liệu cho lực lượng Nga đang tiến hành chiến tranh chống lại Ukraine, SOF lưu ý. SOF cho biết thêm rằng một cơ sở khác đã bị đóng cửa hoàn toàn sau cuộc tấn công của Kiev. Nga chưa bình luận về cuộc tấn công. Nga tiến vào Kharkiv. Bộ Quốc phòng Nga báo cáo rằng quân đội của họ đã kiểm soát khu định cư Figolet, tỉnh Kharkiv, vào ngày 17 tháng 2, theo hãng thông tấn TASS. Bộ Quốc phòng Nga cho biết trong một tuyên bố rằng các đơn vị của nhóm tác chiến phía Tây đã giải phóng khu định cư Figolet thông qua các hoạt động chiến lược. Bộ này cho biết các hoạt động của nhóm tác chiến phía Tây đã khiến Ukraine thiệt hại hơn 190 binh sĩ, 3 xe bọc thép chở quân M113, 7 xe và 6 khẩu pháo dã chiến trong 24 giờ qua. Trong ngày, lực lượng đặc nhiệm phía Bắc của Nga đã gây ra 35 thương vong cho binh lính Ukraine. Lực lượng đặc nhiệm Dnepr đã tiêu diệt 75 binh lính Ukraine trong ngày. Lực lượng đặc nhiệm miền Nam của Nga cũng cải thiện vị trí tiền phương của mình. Theo ước tính của Nga, Ukraine đã mất khoảng 180 binh lính, một xe chiến đấu bọc thép và 2 xe trong khu vực do lực lượng đặc nhiệm miền Nam kiểm soát ngày hôm qua. Lực lượng đặc nhiệm trung tâm của Nga vào ngày 17 tháng 2 tiếp tục tiến sâu hơn vào tuyến phòng thủ của Ukraine và tấn công các lực lượng và thiết bị của đối phương. Tổn thất của Ukraine trong khu vực do lực lượng đặc nhiệm miền Đông chịu trách nhiệm là hơn 585 binh lính, 2 xe tăng, 3 xe bán tải và 4 pháo dã chiến. Tương tự, tổn thất hàng ngày của Ukraine trong khu vực do lực lượng đặc nhiệm miền Đông chịu trách nhiệm là 160 binh lính, 3 xe tăng, 2 xe và 5 pháo dã chiến. Trong ngày qua, các lực lượng Nga đã tấn công các sân bay quân sự và cơ sở hạ tầng cảng của Ukraine tại 15 khu vực. Phòng không Nga cũng bắn hạ 177 UAV và 5 quả bom thông minh Hammer của Ukraine trong ngày. Tại tỉnh Kursk, Nga,
Bộ Quốc phòng Nga đưa tin lực lượng vũ trang Ukraine mất hơn 300 binh sĩ, 3 xe chiến đấu bộ binh, 3 xe bọc thép chở quân, 15 xe chiến đấu bọc thép, 23 xe cơ giới trong ngày qua.